Quang Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại cùng với bản tin quốc tế sáng trên các nền tảng của FBNC. Bản tin hôm nay ngày 19 tháng 6 sẽ bao gồm những thông tin nổi bật sau đây. Eo biển Đài Loan sôi sục hơn bao giờ hết khi Bắc Kinh liên tục điều động quân sự. Mới đây, 7 chiến đấu cơ Trung Quốc lại bất chấp tất cả để uy hiếp hòn đảo tự trị. Đáp lại, Đài Loan tập trận pháo binh ngay giữa dịch Covid-19 để ứng phó Bắc Kinh. Bộ Quốc phòng Mỹ cảnh báo tham vọng của Trung Quốc đối với Đài Loan. Và liệu nhóm đảo nhỏ bé này sẽ là nơi đầu tiên chứng kiến xung đột bùng nổ giữa Trung Quốc với Mỹ và Đài Loan? Trong bối cảnh khác, dư luận cũng đang xôn xao về cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ-Nga. Thời báo Hoàn Cầu mỉa mai chuyến công du của ông Biden. Bất ngờ có chung quan điểm với Hoàn Cầu. Cựu Tổng thống Donald Trump cho rằng cuộc gặp thượng đỉnh là ngày tốt lành của Nga, còn Mỹ chẳng thu được gì. Sau cuộc gặp thượng đỉnh, Nga vẫn quyết tâm không loại Mỹ khỏi danh sách các nước không thân thiện. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin quốc tế của FBNC ngay sau đây. Thưa quý vị, sau kỷ lục điều 28 máy bay quân sự ồ ạt áp sát Đài Loan vào ngày 15 tháng 6, Trung Quốc lại bỏ ngoài tai mọi sự chỉ trích của Lầu Năm Góc mà tiếp tục cho 7 chiến đấu cơ xâm phạm vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo vào sáng ngày 17 tháng 6, một động thái có thể làm leo thang căng thẳng ở eo biển. Lần này máy bay Trung Quốc bao gồm 2 tiêm kích Thẩm Dương J-16, 4 tiêm kích Thành Đô J-7, một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8. Như thường lệ, phi đội này xâm phạm góc Tây Nam ADIZ của Đài Loan, khiến lực lượng quốc phòng của hòn đảo phải phát radio cảnh báo, triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi số máy bay hung hăng từ bên kia eo biển. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường thực hiện chiến tranh vùng xám khi điều chiến đấu cơ uy hiếp vùng trời Đài Loan, khiến hòn đảo phải hao tốn sức người, sức của để chống đỡ. Mọi việc còn khó khăn hơn với sự tấn công mạnh mẽ của dịch Covid-19 trong những tháng gần đây. Trước sự hung hăng của Trung Quốc, Bộ Chỉ huy Quốc phòng ở huyện đảo Bành Hồ, Đài Loan cho biết đã diễn tập bắn đạn thật vào ngày 16 tháng 6 nhằm sẵn sàng chiến đấu, không thể lơ là dù dịch Covid-19 đang hoành hành. Trung tướng Liu Sanjin, người chịu trách nhiệm giám sát diễn tập, cho biết ông đánh giá cao nỗ lực của các nhân viên và binh lính đã thực hiện nghiêm túc tham gia cuộc tập trận lần này. Các binh sĩ đã tuân thủ đúng quy trình kiểm tra trang thiết bị và đạn dược, thực hiện thành công các quy trình bắn, diễn tập chiến thuật và quy trình đặt súng. Sau khi lệnh khai hỏa được đưa ra, từng đợt pháo đã bắn trúng mục tiêu với độ chính xác cao. Trung tướng Liu nói rằng dù Covid-19 vẫn diễn biến nghiêm trọng, nhưng binh sĩ Đài Loan không thể lơ là chiến đấu. Họ phải liên tục trau dồi kỹ năng sử dụng nhiều loại vũ khí khác nhau, tham gia tập bắn đạn thật để có thể hiểu rõ các mệnh lệnh và quen thuộc với môi trường thực địa. Việc chừng nào Trung Quốc tấn công Đài Loan đang làm dấy lên nhiều tranh cãi ở chính trường Washington trong bối cảnh mối quan hệ Mỹ-Đài ngày càng được thắt chặt để đối đầu với sự trỗi dậy của Bắc Kinh. Mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cũng đã tuyên bố rằng Trung Quốc đang ráo riết nhắm mục tiêu thống nhất đảo Đài Loan. Tướng Austin đã phát biểu như trên trong một phiên điều trần ở Thượng viện về chủ đề quan hệ Hoa Kỳ-Đài Loan diễn ra vào hôm 17 tháng 6. Người đứng đầu Lầu Năm Góc cũng cho rằng Trung Quốc luôn đặt mục tiêu nhất quyết phải sát nhập hòn đảo, dù chưa rõ mốc thời gian cụ thể. Ông nói thêm có rất nhiều đơn vị tình báo dự đoán về thời điểm Trung Quốc tấn công Đài Loan. Quan điểm của chúng tôi là Mỹ sẽ tiếp tục cam kết hỗ trợ Đài Loan, củng cố năng lực phòng vệ để tự bảo vệ chính mình. Cũng trong phiên họp Thượng viện, Jonathan Ford, trợ lý Ngoại trưởng Mỹ phụ trách vấn đề Đài Loan cho biết rằng quan điểm của chính phủ Hoa Kỳ là Bắc Kinh đang tìm cách thay đổi hiện trạng ở khu vực bằng cách gia tăng áp lực. Vì vậy, chúng ta cần phải củng cố hơn nữa sự hỗ trợ cho Đài Loan. Trong khi đó, tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, lại nói rằng Bắc Kinh chưa có ý định chiếm Đài Loan trong tương lai gần. Ông cho rằng quân đội Trung Quốc vẫn cần phải nâng cao năng lực tác chiến trên chiến trường thực tế nhằm đảm bảo có thể thu phục được toàn bộ đảo Đài Loan một khi đã phát động tấn công. Khi Trung Quốc điều 28 máy bay quân sự áp sát Đài Loan, giới quan sát không chỉ chú ý về quy mô khủng của phi đội này mà còn không thể bỏ qua một hành động của chúng, đó là việc bay lờn vờn trên quần đảo Đông Sa trên Biển Đông, một nhóm đảo nhỏ bé ở phía nam Đài Loan. Theo South China Morning Post, thậm chí còn dẫn lời chuyên gia cho rằng nhóm đảo nhỏ và vắng người này đang ẩn tàng một mồi nổ cho xung đột vũ trang giữa Washington với Bắc Kinh nếu các bên không kiềm chế những hành động khiêu khích. Quân đội Trung Quốc BOA từ lâu đã để ý đến Đông Sa, quần đảo không có người cư ngụ, ngoại trừ lính hải quân và tuần duyên Đài Loan. Kể từ ngày 16 tháng 9 năm ngoái, BOA hàng tuần đều cử máy bay quân sự đến do thám quần đảo Đông Sa.
Khi phi đội 28 chiếc của Trung Quốc tiến vào ADIZ của Đài Loan, chúng cũng theo đường cũ mà đến thăm hỏi Đông Sa, dấy lên lo ngại cho các nhà hoạch định chiến lược của Đài Loan và cả Mỹ. Việc dòm ngó Đông Sa là để phục vụ nhiều mục tiêu của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Trong lần điều tiêm kích mới đây, thì Trung Quốc muốn dò xét Mỹ và G7 cam kết sâu sắc đến mức độ nào về vấn đề an ninh khu vực sau tuyên bố chung chỉ trích Bắc Kinh gay gắt. Liệu Washington có tỏ tín hiệu muốn dấn thân vào một cuộc chiến ở nơi cách xa căn cứ Mỹ hàng trăm dặm hay không? Mặt khác, Bắc Kinh thừa hiểu rằng việc tấn công trực diện vào Đài Bắc cách xa 130 km, bao gồm băng qua eo biển, là một nỗ lực khó khăn. Trong khi đó, quần đảo Đông Sa còn gần đặc khu Hồng Kông của Trung Quốc hơn là khoảng cách từ nhóm đảo này của Đài Loan. Vì vậy, Bắc Kinh chắc chắn đã phát thảo kế hoạch chiếm đảo Đông Sa để có thể có được ưu thế quân sự đánh úp Đài Loan. Ông Ben Srier, giáo sư tại trường Đại học Macquarie ở Sydney của Úc, chuyên nghiên cứu về chính sách quốc phòng Đài Loan cho rằng hiện giờ thì có nhiều khả năng là Trung Quốc đang tìm cách để chiếm một hòn đảo xa xôi của Đài Loan trước khi dồn toàn lực chiếm trọn Đài Bắc. Ngay sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden hoàn thành chuyến công du đầu tiên đến châu Âu, thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm có quan điểm diều hâu của chính phủ Trung Quốc, lập tức buông lời mỉa mai rằng chuyến đi của tân Tổng thống Mỹ chỉ có được những tuyên bố chung mơ hồ, cố gắng chia rẽ mối quan hệ giữa Trung Quốc với Nga, nhưng thực chất không đạt được bất kỳ thành tựu vững chắc nào. Tờ báo còn so sánh rằng mặc dù cựu Tổng thống Donald Trump không được hoan nghênh ở châu Âu, nhưng ít ra ông đã buộc các đồng minh chi nhiều tiền hơn cho ngân sách quốc phòng và bảo vệ các giá trị cơ bản của Mỹ. Thời báo Hoàn Cầu cho rằng mặc dù không có thành tựu vững chắc nào sau cuộc họp thượng đỉnh hai nhà lãnh đạo Biden-Putin để làm người Mỹ và các đồng minh hài lòng, tuy nhiên Trung Quốc đã nổi lên như một chủ đề bị chỉ trích xuyên suốt, từ hội nghị G7, NATO đến cuộc họp riêng lẻ của ông Biden sau cuộc gặp ở Thụy Sĩ hôm thứ Tư. Hoàn Cầu tỏ ra tức giận khi viết rằng, ngay cả khi hai chữ Trung Quốc không được phóng viên Nga đề cập, trong câu hỏi về việc liệu mối quan hệ Mỹ-Nga có thể chuyển biến xấu như thời chiến tranh lạnh, thì ông Biden vẫn cố kéo Bắc Kinh vào cuộc. Cụ thể, nhà lãnh đạo Mỹ nói rằng, hãy để tôi đặt vấn đề như thế này, Nga có biên giới kéo dài hàng vạn dặm với Trung Quốc. Trung Quốc đang tiến lên phía trước để tìm kiếm vị thế nền kinh tế quyền lực nhất thế giới, sở hữu quân đội lớn và hùng mạnh nhất thế giới, trong khi nền kinh tế Nga đang chật vật, người Nga đang hành động quyết liệt hơn để có thể tăng trưởng. Tôi không nghĩ ông Putin trong hoàn cảnh đó sẽ muốn đối đầu với Mỹ như thời chiến tranh lạnh. Ông Jin Canron, phó khoa quan hệ quốc tế tại Đại học Nhân dân Trung Quốc ở Bắc Kinh, nói với Hoàn Cầu rằng, rõ ràng đúng như dự đoán, ông Biden đang tìm cách chia rẽ mối quan hệ Nga-Trung trong cuộc gặp với ông Putin. Thế nhưng cách tiếp cận của Tổng thống Mỹ thật nghèo nàn và không hiệu quả. Ông Jin tiếp tục phân tích, sự phát triển kinh tế của Trung Quốc không phải là mối đe dọa, ngược lại đem đến cơ hội cho Nga. Đây là điều dễ hiểu và thực tế đối với Bắc Kinh lẫn Moscow. Thật khôi hài khi ông Biden lại nói rằng nền kinh tế Nga đang gặp khó khăn và muốn chia rẽ mối quan hệ Trung Quốc-Nga. Liệu ông ấy có thể phân biệt được ai đang khiến kinh tế Nga khó khăn và ai đang giúp Moscow vượt qua những khó khăn đó? Có thể thấy ở đây, giáo sư người Trung Quốc đang đề cập đến những đòn trừng phạt kinh tế mà chính phủ Mỹ áp đặt đối với Điện Kremlin và cho rằng Bắc Kinh đã giúp sức Moscow vượt qua thử thách. Bất chấp cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin diễn ra thành công và đạt được những sự đồng thuận chung trên tinh thần ổn định, mặc dù quan hệ hai nước vẫn không thể gọi là tan băng hoàn toàn. Tuy vậy, thì trong một phát biểu mới nhất, thì phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov lại khẳng định rằng vẫn không có cơ sở nào để loại Hoa Kỳ khỏi danh sách các quốc gia không thân thiện với Nga. Theo Sputnik News, chính phủ Nga đã phê duyệt danh sách các quốc gia có hành động không thân thiện chống lại Nga vào giữa tháng 5 năm nay, và đáng chú ý danh sách chỉ bao gồm Hoa Kỳ và Cộng hòa Séc. Và mặc dù cả hai nhà lãnh đạo đều cho biết hội nghị thượng đỉnh diễn ra hiệu quả với tất cả các chủ đề được lên kế hoạch thảo luận giữa đại diện của hai cường quốc đều được đề cập, nhưng phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov lại tuyên bố không có cơ sở nào cả khi được đề cập đến vấn đề liệu sắp tới Nga có đưa Mỹ ra khỏi danh sách các quốc gia không thân thiện hay không. Một trong những kết quả tích cực của hội nghị thượng đỉnh là thỏa thuận về việc đưa các đại sứ Nga và Mỹ trở lại các đại sứ quán của họ. Trong khi đó, cựu Tổng thống Donald Trump cũng đã bày tỏ thất vọng về cuộc gặp thượng đỉnh giữa ông Biden với nhà lãnh đạo Nga Putin. Ông Trump cho rằng tôi nghĩ nhìn chung là chẳng có kết quả gì tốt đẹp cho Mỹ. Chúng ta đã dành một sân khấu lớn cho Nga và chẳng thu được gì. Nói với đài Fox News, ông Trump bình luận thêm rằng chúng ta đã từ bỏ những giá trị lớn đến không tin nổi. Tôi đã dừng dự án đường ống Nord Stream vì cần phải làm như vậy. Thế nhưng chính quyền ông Biden đã nối lại. Ông Trump cho rằng cuộc gặp thượng đỉnh quả là một ngày tốt lành đối với Tổng thống Nga Putin, trong khi ông Biden ra về mà không thu được gì.
Liên quan đến đường ống Nord Stream, hồi tháng trước, chính quyền ông Biden đã thông báo hủy các lệnh trừng phạt đối với công ty Nord Stream 2 AG của Nga có trụ sở tại Thụy Sĩ đang giám sát xây dựng đường ống dẫn khí đốt tự nhiên nối Nga và Đức dưới Biển Đen, bỏ qua lãnh thổ Ukraine. Điều này làm dấy lên chỉ trích ngay trong nội bộ Quốc hội Mỹ khi nhiều nghị sĩ cho rằng Nord Stream 2 đe dọa an ninh, làm xói mòn lợi ích của Mỹ và NATO bằng cách ràng buộc Đức với Nga và bỏ qua lợi ích của Ukraine. Không chỉ tỏ ra bất bình với việc làm của người kế nhiệm, ông Trump còn cho rằng bản thân đã xây dựng mối quan hệ rất tốt với Tổng thống Nga Putin. Tôi đã xây dựng mối quan hệ tuyệt vời với ông ấy, nhưng cũng không ai cứng rắn với Nga hơn chính tôi, trích lời ông Trump khẳng định. Dù vậy, ông Trump vẫn gửi lời chúc tốt lành đến ông Biden. Bạn biết đó, tuổi tác không phải là vấn đề. Tôi cũng hy vọng ông Biden chẳng gặp bất kỳ vấn đề nào. Tôi chúc ông ấy mọi điều tốt lành. Rõ ràng chúng ta đã có một cuộc bầu cử không công bằng vào năm ngoái, nhưng tôi vẫn muốn ông Biden bước ra thế giới và thực hiện những lợi ích tốt đẹp cho đất nước chúng ta. Sau khi 500 cảnh sát Hồng Kông phong tỏa tòa soạn báo Apple Daily của ông trùm truyền thông Jimmy Lai và bắt giữ tổng biên tập cùng với 4 nhân viên chủ chốt khác, mới đây vào ngày 18 tháng 6, chính quyền đặc khu đã nhanh chóng cáo buộc họ âm mưu cấu kết với thế lực nước ngoài, đe dọa an ninh quốc gia. Trong số 5 người bị bắt vào sáng 17 tháng 6, bao gồm tổng biên tập tờ Apple Daily, ông Ryan Law và nhà phát hành kiêm CEO Next Digital, công ty mẹ của Apple Daily là ông Chen Kim Hung. Cùng với đó có 3 nhân viên cấp cao khác của tòa soạn báo. Hai vị Law và Trung được yêu cầu trình diện tòa án Tây Cửu Long trong sáng hôm nay 19 tháng 6. Cảnh sát cho rằng hàng chục bài báo của Apple Daily, bao gồm các bài viết của nhà sáng lập Jimmy Lai đang ngồi tù, chính là bằng chứng cho thấy cơ quan truyền thông này đã thông đồng với thế lực nước ngoài hoặc các tổ chức có yếu tố nước ngoài. Được biết, vụ bắt giữ 5 người vào sáng thứ Năm 17 tháng 6 là lần thứ hai cảnh sát Hồng Kông nhắm mục tiêu vào những người điều hành báo Apple Daily. Tháng 8 năm ngoái, cảnh sát đã bắt giữ tỷ phú Jimmy Lai, nhà sáng lập tờ báo, cùng 9 người khác, bao gồm con trai của ông trùm truyền thông. Ông Lai bị kết án vào tháng 4 vừa qua. Có mối quan hệ sâu rộng với nhiều quan chức Mỹ, bao gồm cựu Ngoại trưởng Mike Pompeo. Dĩ nhiên, cái tên Jimmy Lai nằm hàng đầu trong danh sách đen của chính quyền đặc khu thân Bắc Kinh. Apple Daily là nhật báo 26 năm tuổi của xứ Cảng Thơm. Bên cạnh chuyên mục bàn tán về đời tư nghệ sĩ, tờ báo này còn có các bài chính luận và phóng sự điều tra về quyền lực của giới chức đặc khu. Đông đảo người dân Hồng Kông đã đổ xô đi mua báo giấy Apple Daily vào hôm qua 18 tháng 6 nhằm thể hiện sự ủng hộ của họ đối với nền dân chủ và phản đối việc bắt giữ 5 nhân vật chủ chốt của tòa soạn. Chỉ trong buổi sáng, nhiều sạp báo đã bán sạch hàng trăm tờ Apple Daily. Một sạp báo dán hình logo của tờ báo lâu đời kèm theo dòng chữ "Hãy ủng hộ cho tự do báo chí". Chính quyền ông Biden đã phản ứng mạnh mẽ với vụ bắt bớ mới nhất gây chấn động Hồng Kông. Bộ Ngoại giao Mỹ cho rằng hành động ở đặc khu mới đây đã vi phạm nghiêm trọng tuyên bố chung Trung-Anh. Washington cho rằng đó là một nỗ lực kìm hãm quyền tự do truyền thông, tự do thông tin của Hồng Kông, ảnh hưởng đến uy tín và sức sống của Hồng Kông với vai trò là một trung tâm tài chính quốc tế. Cụ thể, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho rằng chính quyền Hồng Kông đang cố gắng bóp nghẹt những ý kiến đối lập ở đặc khu, vi phạm nghiêm trọng tuyên bố chung Trung-Anh ký kết năm 1984. Ông Price nói thêm, chúng tôi bày tỏ lo ngại khi giới chức Hồng Kông ngày càng tăng cường áp dụng luật an ninh quốc gia như công cụ đàn áp các kênh truyền thông độc lập, bóp nghẹt những ý kiến bất đồng và hạn chế quyền tự do ngôn luận. Chúng tôi kêu gọi nhà chức trách Hồng Kông hãy ngừng nhắm mục tiêu vào các kênh truyền thông độc lập, tự do. Nỗ lực bóp nghẹt tự do báo chí và truyền thông chỉ làm suy yếu các thể chế dân chủ của Hồng Kông. Điều đó sẽ khiến Hồng Kông mất đi sức sống và uy tín của một trung tâm tài chính quốc tế. Khi Mỹ và Trung Quốc ngày càng xích xa nhau về hai đầu chiến tuyến, từ đây thì cũng đã đặt ra một vấn đề nan giải cho nhiều nước trên thế giới trong việc chọn lựa ngã về bên nào. Điển hình là các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE đang kẹt vào thế trận ngã ba đường, khi Mỹ đang gián tiếp gây sức ép buộc UAE từ bỏ việc triển khai mạng 5G của gã khổng lồ công nghệ Trung Quốc Huawei, hoặc là có nguy cơ mất hợp đồng tiêm kích tàng hình F-35 với Mỹ. Đây là một tình thế tiến thoái lưỡng nan cho UAE bởi quốc gia Ả Rập vốn là đồng minh truyền thống của phương Tây nhưng cũng đồng thời là đối tác kinh tế mạnh mẽ của Trung Quốc. Theo trang tin Asian Times, thỏa thuận bán máy bay chiến đấu tấn công liên hợp F-35 được Mỹ đưa ra sau khi UAE và Israel ký kết một hiệp định hòa bình lịch sử có tên gọi là Hiệp định Abraham vào tháng 8 năm ngoái, do Mỹ dưới nhiệm kỳ của cựu Tổng thống Donald Trump làm trung gian. Và từ đây, một thỏa thuận trị giá 23 tỷ đô la cho 50 máy bay chiến đấu F-35 và máy bay không người lái MQ-9P Reaper của Mỹ với UAE. Lô khí tài dự kiến sẽ được giao vào năm 2026 đến năm 2027. Thế nhưng, theo các báo cáo gần đây tiết lộ, Washington đang cho UAE 4 năm trước khi chuyển giao vũ khí quân sự.
để đảo ngược sự tích hợp công nghệ của Huawei với mạng viễn thông của nước này. Theo báo cáo của Bloomberg, việc Washington không chấp thuận UAE hợp tác với Huawei không phải là điều mới mẻ. Trong nhiệm kỳ của chính quyền ông Trump, Mỹ đã nhiều lần thúc đẩy tiểu vương quốc Ả Rập xem xét một giải pháp thay thế cho gà khổng lồ viễn thông Trung Quốc. Tuy nhiên, UAE đã tiếp tục hợp tác với Huawei Technologies để triển khai 5G tại quốc gia này nhằm tạo ra lợi thế về công nghệ trong khu vực. Về phía UAE, tiểu vương quốc Ả Rập cho rằng thời hạn 4 năm mà ông Biden đặt ra là quá ngắn và họ đã quyết liệt đề xuất phải cần thêm nhiều thời gian hơn để tìm kiếm một giải pháp thay thế khả thi và hợp lý cho Huawei. Trên thế giới, Vương quốc Anh cũng đã đình chỉ hoạt động của Huawei để triển khai 5G tự phát triển của đất nước. Tuy vậy, London đã cho thời hạn đến năm 2027 để các nhà khai thác viễn thông của họ tìm một nơi thay thế phù hợp khác. Có thể thấy rõ chính quyền ông Biden đã có tiếp nối các chính sách của người tiền nhiệm khi coi sự trỗi dậy của Trung Quốc như một thách thức trực tiếp đối với trật tự quốc tế, tự do và dân chủ. Những lo ngại của Washington bắt nguồn từ việc một khi Trung Quốc và Nga có quan hệ mật thiết với UAE thì cũng sẽ dễ dàng tiếp cận với các công nghệ quân sự của Mỹ. Một thông tin khá thú vị tại Trung Quốc, thưa quý vị, công ty con của Canon tại nước này đã lắp đặt các máy ảnh được trang bị trí thông minh nhân tạo trong văn phòng của mình, được lập trình để nhận dạng nụ cười của các nhân viên. Theo đó thì nhân viên nào không bước vào công ty với một nụ cười trên môi thì sẽ không được vào phòng làm việc hoặc là phòng hội nghị. Lý giải cho quy định kỳ lạ này, đại diện Canon cho biết rằng đây là một cách đặc biệt để thúc đẩy bầu không khí tích cực và vui vẻ trong những thời điểm hậu đại dịch như thế này. Việc sử dụng trí tuệ nhân tạo AI trong các công cụ giám sát tại văn phòng, sở làm không phải hiếm gặp. Và theo các báo cáo trước đó, một hệ thống AI thử nghiệm sẽ được triển khai tại một trường học ở Moscow của Nga để theo dõi hành vi và tình trạng tâm lý, cảm xúc của trẻ em. Hệ thống dự kiến sẽ phát hiện hành vi nguy hiểm và xác định những học sinh có tâm trạng xấu trong một thời gian dài. Trong khi đó, thì các công nghệ giám sát thông minh này cũng đã được dùng rộng rãi bởi một số công ty lớn của phương Tây, bao gồm cả Amazon. Trí tuệ nhân tạo trong các hệ thống an ninh được cho là có thể vô hiệu hóa tác động tiêu cực của yếu tố con người và xác định các kịch bản nguy hiểm có thể xảy ra. Một đám cháy lớn đã bao phủ gần 150.000 hecta rừng ở bang Arizona, Mỹ. Đám cháy bùng lên hôm 10 tháng 6 ở hạt Pino, sau đó trở thành vụ cháy rừng lớn thứ 6 trong lịch sử tiểu bang. Hơn 1.000 lính cứu hỏa đã chiến đấu với ngọn lửa, tuy nhiên 140.000 hecta rừng đã bị cháy trơ trọi đến chiều thứ Ba vừa qua. Hiện giờ ưu tiên của giới chức là bảo vệ sự an toàn của cộng đồng dân cư xung quanh. Nhiều người dân đã được yêu cầu sơ tán khẩn cấp. Cô Rebecca, sống gần hiện trường hỏa hoạn cho biết, chúng tôi từng chứng kiến cháy rừng cách đây 2 năm, nhưng vụ cháy hiện giờ quá dữ dội, nó gần như lan rộng khắp vùng núi vượt ngoài tầm kiểm soát. Thái Lan đã mất 50 tỷ đô la Mỹ doanh thu du lịch vào năm ngoái. Tuy nhiên, giới chức vào tuần này đang có kế hoạch mở cửa ngành công nghiệp không khói này, tránh để tổn thất tiếp tục chất chồng. Việc mở cửa du lịch của Thái Lan được xem là rủi ro có tính toán. Theo đó, quốc gia Đông Nam Á này sẽ mở cửa thí điểm với thiên đường biển đảo Phuket từ ngày 1 tháng 7. Thủ tướng Prayut Chan-o-cha cho biết mục tiêu của Thái Lan sẽ là mở cửa du lịch trên cả nước. Không yêu cầu du khách quốc tế cần phải cách ly nếu như họ đã hoàn tất tiêm chủng vaccine ngừa Covid-19. Hiện giờ Phuket đã tiêm chủng cho hầu hết cư dân địa phương. Trên lý thuyết đã đạt được miễn dịch cộng đồng, chính phủ cho biết Thái Lan đang nỗ lực đảm bảo có 105,5 triệu liều vaccine để tiêm phòng cho người dân trong năm nay. Một cuộc đua giữa những phương tiện không người lái bay giữa bầu trời tưởng chừng chỉ có trong phim viễn tưởng, nhưng đã trở thành hiện thực ở thành phố Adelaide, Úc. Những chiếc xe bay Mark 3 của công ty Aloda đã thử nghiệm thành công lần đầu tiên để chuẩn bị cho cuộc đua xe giữa trời diễn ra vào cuối năm nay, tổ chức tại 3 địa điểm quốc tế chưa được tiết lộ. Anh Matt Pearson, nhà sáng lập hãng Aloda cho biết, hôm nay là một ngày mang giá trị biểu tượng với chúng tôi. Chúng tôi đã đón nhận điều vĩ đại với những chuyến bay đầu tiên của chiếc Mark 3. Chúng ta chưa từng nhìn thấy thứ gì giống như Mark 3 và đó là nhờ nỗ lực tuyệt vời của các kỹ sư. Một cuộc đua xe bay đã đến rất gần, còn chúng tôi đã tiến rất xa, thật tuyệt vời. Giải đua xe bay được cho là dựa trên cuộc đua siêu xe F1, mặt khác hiện giờ hãng Aloda đang muốn phát triển phiên bản xe bay có người lái. Chúng ta hãy cùng chờ xem thành quả thú vị của họ trong tương lai nhé. Sau những khó khăn chồng chất mà đại dịch Covid-19 đã để lại cho nhân loại, việc vững tâm và lạc quan để chờ đợi vũ khí vaccine được triển khai đầy đủ trên toàn thế giới là một điều rất quan trọng. Nếu bạn cần một chút yêu đời giữa rất nhiều những thông tin tiêu cực, hãy cùng với FBNC ngắm nhìn sự nỗ lực của cô gái nhỏ này.
Alexandra Calido, nữ sinh viên 21 tuổi, đang ngồi trên xe lăn và sử dụng đôi mắt của mình để xướng lên những nốt nhạc trên sân khấu của dàn nhạc giao hưởng ở thủ đô Athens của Hy Lạp. Nữ sinh Calido mắc chứng bệnh bại não khiến cho đôi tay co quắp và đôi chân không thể cử động như người bình thường. Thế nhưng đó không phải là lý do để làm tắt đi tình yêu âm nhạc và ham muốn được sống. Để có thể làm được điều kỳ diệu này, còn phải gửi lời cảm ơn đến với chương trình điều khiển âm nhạc kỹ thuật số iHeart. Đây chính là một chương trình sử dụng công nghệ theo dõi mắt kỹ thuật số để điều khiển nhạc cụ dây. Và người sáng tạo ra iHeart đã dạy chương trình này ở các trường có nhu cầu đặc biệt và cho biết hơn 2.000 người đã tải xuống chương trình. Có thể nói điều tốt đẹp vẫn luôn tồn tại trên thế giới, cả những người không chọn từ bỏ cuộc sống khốn khó của mình, cũng như là những người không ngừng sáng tạo để mang đến điều kỳ diệu cho người khác. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 19 tháng 6 trên kênh FBNC, và những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề về chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào lúc 8 giờ sáng hàng ngày trên FBNC. Xin trân trọng kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.